Tâm An mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ một cái cách vắt cam. Vắt cam thì nó quá đơn giản rồi. Nhưng khi mình vắt cam xong, mình cho vào ngăn mát tủ lạnh. Mình bảo quản nó 2 đến 3 ngày. Mình lấy ra dùng, cam vẫn tươi ngon và rất ngọt. Đặc biệt một điều là không bao giờ bị đắng. Cái cách vắt cam hôm nay áp dụng cho cô chú, anh chị em mình kinh doanh thì rất là hiệu quả. Giờ mình sẽ cho cam vô thau để mình rửa nó. Để cam khi mình vắt ra, mình cho vào ngăn mát 2 đến 3 ngày mà nó không bao giờ bị đắng thì cái thao tác nó rất là quan trọng. Mình cho nước vô rồi, bây giờ mình sẽ cho vô đây một muỗng canh muối. Tiếp theo nữa là một ít cái bột baking soda. Mình có bột baking soda thì mình cho vô, còn không có thì mình khỏi cho vô cũng được. Mình cho muối vô thôi. Giờ mình sẽ khuấy lên để cái bột baking soda và muối nó được hòa tan hết. Giờ mình sẽ chà rửa cái vỏ cam ở bên ngoài. Thông thường mà mình vắt cam xong á, mình để bên ngoài 1-2 tiếng thôi là cái nước cam nó bị đắng. Nhưng mà hôm nay Tâm An chia sẻ một cái tuyệt chiêu mình vắt cam không bao giờ nó bị đắng. Để thực hiện được một cái ly cam nước ngọt mà không bị đắng thì cái thao tác rất là quan trọng. Nếu cô chú anh chị mình quan tâm thì đừng bỏ lỡ qua nội dung. Nếu bỏ lỡ qua nội dung mà làm nó bị đắng á, thì không phải lỗi Tâm An đâu nha. Mình cho muối với bột baking soda vô cái thau nước á, có mấy trái cam thôi mà cái phần nước ở đây nè nó đen xì xì luôn. Anh chị em mình thấy ghê chưa, quá chừng dơ luôn á. Chà rửa cho kỹ một chút. Cam mình rửa xong rồi, bây giờ mình sẽ chất nó lên cái khay. Mình để cái cam bên ngoài cho nó khô hết nước tự nhiên. Nếu như mình có đủ thời gian thì mình sẽ đem cái cam này ra mình phơi nắng 1 đến 2 tiếng thì nó lại càng tốt hơn. Cái khay cam này Tâm An phơi nắng ở bên ngoài 2 tiếng luôn. Để có một cái ly cam ngọt, khi mình vắt ra mình để bên ngoài 1-2 ngày luôn, nó không bị đắng, thì mình sẽ sử dụng cái cam mà đã hái qua 1 đến 2 ngày trước. Nếu như mình sử dụng cái cam tươi mới hái xuống đem vô mình vắt liền á, bảo đảm mình vắt nước xong 1-2 tiếng thôi là nó rất là đắng, không uống được luôn. Cách vắt cam hôm nay Tâm An chia sẻ dành cho cô chú, anh chị mình kinh doanh á, mình sẽ thuận tiện hơn trong cái việc kinh doanh. Mình vắt nhiều cam mình bỏ vô chai rồi mình để đó mình bán từ từ, mình sẽ không bị mất thời gian. Thông thường thì mình hay lấy cái miếng cam mình vắt trực tiếp như vậy nè, thì những cái tinh dầu của cái vỏ cam á nó sẽ văng lên cái phần tay của mình. Khi mình bóc cái miếng cam khác vô, nó có nguy cơ nó cũng sẽ làm đắng cái phần nước. Để cái nước cam không có bị cái tinh dầu văng vô, có một cái giải pháp. Bây giờ mình sẽ dùng một cái tờ giấy hoặc là mình dùng một cái khăn á, mình sẽ lót ở trên phần cái vỏ cam này và mình sẽ vắt cái miếng cam. Cái cách này khi cái tinh dầu nó văng ra, nó sẽ dính lên cái tờ giấy hoặc là cái khăn. Từ đó cái nước cam nó không có bị văng cái tinh dầu vô. Cái nước cam mà mình để bên ngoài lâu nó bị đắng là do cái tinh dầu này nó bị văng vô. Nếu như anh chị mình kinh doanh, mình có cái đồ ép cam á, thì mình cũng lấy một cái miếng vải á, mình lót cái phần bên trên để cái tinh dầu của vỏ cam nó không văng vô cái phần nước. Mình vắt cam theo cái cách này, Tâm An bảo đảm luôn, mình để ở trong ngăn mát tủ lạnh 2 ngày luôn, nó cũng không có bị đắng. Nếu như anh chị mình kinh doanh, khi mình vắt cam xong, mình cứ cho nó vô chai như thế này. Như lúc đầu Tâm An cũng có nói, mình muốn cái ly cam mình vắt xong, mình để 1-2 ngày nó không bị đắng á, thì mình phải dùng cái cam mà đã hái qua 1 đến 2 ngày trước. Trước khi mình đóng cái nắp chai, mình sẽ lấy chiếc đũa nè, mình chấm tí xíu muối vô, một tí xíu thôi nha, không nên chấm nhiều thì cái nước cam nó sẽ bị mặn. Mình chấm tí xíu muối vô như vậy, bảo đảm cái nước cam không bao giờ bị đắng. Giờ mình đóng nắp lại, mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh hoặc là thùng đá, mình để 2-3 ngày, cam nó vẫn tươi ngon.
Cách phát cam này nó rất là tiện lợi cho cô chú anh chị mình kinh doanh. Mình vừa thuận tiện trong việc mua bán, kinh doanh nó cũng sẽ lợi nhuận cao hơn. Và video hôm nay Tâm An chia sẻ cách vắt cam mình để trong ngăn mát tủ lạnh 2 đến 3 ngày không bị đắng. Đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Tâm An xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.